Cười đi gái, cười đi. Cười đi em. Đứng nhóc đồ dữ kìa. Số 2. Cá voi thường được biết đến là một loài cá đắt tiền của đất nước Nhật Bản. Tuy nhiên, thực chất tổ tiên của những em cá này lại nằm quốc tịch Trung Quốc. Nước Nhật mới chỉ nhập cá voi về nuôi từ năm 1914, tính ra vẫn có hơn 100 năm thôi. Cái này mà có rất nhiều bạn Nhật. Chưa có giá tiền tỷ nhưng cũng phải là loại cá đắt tiền nhất trên